kỷ nguyên của tiền dễ dãi đã chính thức kết thúc. Trong suốt 2 năm qua, thậm chí là cả một thập kỷ qua, chúng ta đã sống trong một bữa tiệc tài chính, nơi lãi suất gần như bằng không và tiền được bơm vào hệ thống một cách ồ ạt. Nó tạo ra một ảo ảnh về sự thịnh vượng. Nó khiến bất động sản ở những nơi khỉ ho cò gáy cũng tăng giá gấp 3, gấp 5. Nó khiến những cổ phiếu chưa bao giờ tạo ra một đồng lợi nhuận cũng được định giá hàng tỷ đô la. Nhưng bây giờ, âm nhạc đã dừng lại. Và khi Việt Nam, cùng với cả thế giới, bắt đầu siết lại vòi tín dụng và dừng bơm tiền, một cuộc thanh lọc tài sản khốc liệt sắp diễn ra. Đây là một tuyên bố chia rẽ, nhưng tôi phải nói, 90% những người làm giàu từ 2020 đến 2022 sẽ mất lại toàn bộ, và thậm chí còn nhiều hơn thế, trong chu kỳ này. Chỉ 10% hiểu được chuyện gì đang xảy ra mới có thể bảo vệ được tài sản của mình. Nỗi đau lớn nhất của khán giả kênh Trí Tuệ Tài Chính lúc này, tôi biết, là sự hoang mang. Bạn đang kẹt trong một mớ hỗn độn, bất động sản không thể bán, cổ phiếu chia 3, chia 5, và tiền mặt thì mất giá. Bạn không biết điều gì đang thực sự diễn ra. Đám đông đang mắc hai sai lầm chết người. Một số vẫn ảo tưởng rằng bữa tiệc sẽ sớm quay trở lại. Họ vội vàng bắt đáy những tài sản đã tăng nóng. Số khác thì quá sợ hãi, bán tháo mọi thứ, kể cả những tài sản tốt, và rút hoàn toàn khỏi thị trường. Cả hai đều sai. Khát khao lớn nhất của bạn lúc này là một tấm bản đồ rõ ràng. Khi nào thị trường tạo đáy thực sự, và quan trọng hơn, những tài sản nào sẽ không bao giờ quay lại đỉnh cũ. Trong video dài 15 phút ngày hôm nay, tôi sẽ giao cho bạn chính xác tấm bản đồ đó. Đây không phải là phỏng đoán. Đây là phân tích dựa trên chu kỳ kinh tế và dòng tiền. Chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ 3 phần cốt lõi. 1. 7 loại tài sản đang đứng trước nguy cơ lao dốc không phanh khi chu kỳ tiền rẻ kết thúc. 2. 3 kịch bản tài chính lớn nhất có thể diễn ra vào 2026. Từ lạm phát quay trở lại, bong bóng tài sản vỡ, đến một cuộc khủng hoảng niềm tin toàn diện. Và 3. 5 bước sinh tồn tài chính chi tiết để bảo vệ tài sản của bạn ngay lập tức. Đây sẽ là một trong những video quan trọng nhất bạn từng xem trên kênh này. Hãy bắt đầu. Trước khi chỉ ra 7 tài sản tử thần, chúng ta phải thống nhất với nhau, chúng ta đã đến đây bằng cách nào. Hãy quay ngược lại lịch sử, không phải 2020, mà là 2008. Sau cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu, các ngân hàng trung ương lớn nhất thế giới, dẫn đầu là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed, đã phát minh ra một thứ gọi là nới lỏng định lượng. Nói đơn giản là in tiền. Họ hạ lãi suất về 0% và bơm hàng ngàn tỷ đô la vào hệ thống để cứu nền kinh tế. Nhưng tiền không chảy vào sản xuất, nó chảy vào tài sản. Chứng khoán Mỹ bắt đầu chu kỳ tăng giá dài nhất lịch sử. Rồi Covid-19 ập đến năm 2020. Để cứu nền kinh tế khỏi cú sập phong tỏa, các chính phủ lại làm điều tương tự, nhưng với quy mô còn lớn hơn. Việt Nam cũng không ngoại lệ. Lãi suất điều hành được hạ xuống mức thấp lịch sử, tín dụng được bơm ra để hỗ trợ doanh nghiệp. Và bữa tiệc thực sự bắt đầu. Khi lãi suất vay còn rẻ hơn cả lạm phát, người ta làm gì? Họ vay tiền để đầu cơ. Tiền chảy cuồn cuộn vào hai kênh, bất động sản và chứng khoán. Đó là lý do chúng ta thấy VN Index vượt 1.500 điểm. Đó là lý do đất nền tăng dựng đứng. Nhưng bữa tiệc nào rồi cũng tàn. Lạm phát toàn cầu bùng nổ vào 2022. Fed phải tăng lãi suất với tốc độ nhanh nhất trong 40 năm. Việt Nam, để ổn định tỷ giá và chống lạm phát, cũng phải bước vào chu kỳ thắt chặt. Và đây là thời điểm hiện tại, dừng bơm tiền. Khi tiền bị rút ra khỏi hệ thống, những tài sản được thổi phồng bằng đòn bẩy và kỳ vọng ảo sẽ là những thứ sụp đổ đầu tiên. Và đây chính xác là 7 loại tài sản đó. Tài sản thứ nhất sẽ lao dốc, bất động sản vùng ven và đất nền phân lô. Đây là loại tài sản mang tính đầu cơ thuần túy nhất. Chúng được mua không phải vì nhu cầu ở thực, không phải vì dòng tiền cho thuê, mà chỉ với một kỳ vọng duy nhất, sẽ có người khác mua lại với giá cao hơn. Trong kỷ nguyên tiền rẻ, dòng tiền từ thành thị đổ về các vùng ven, đẩy giá đất lên. Các nhà đầu tư ép không sử dụng đòn bẩy ngân hàng tối đa. Nhưng khi lãi suất tăng và tín dụng bị siết lại, vòng quay tiền tệ này gãy vỡ. Không ai có thể vay tiền để mua nữa. Người mua cuối cùng kẹt lại với mảnh đất. Họ không thể bán, nhưng vẫn phải trả lãi ngân hàng hàng tháng. Đây là cái bẫy thanh khoản chết người. Khi áp lực lãi vay lên đến đỉnh điểm,
một làn sóng bán tháo cắt lỗ sẽ xảy ra, và giá trị của chúng sẽ trở về với giá trị thực, vốn dĩ rất thấp. Tài sản thứ hai, cổ phiếu của các doanh nghiệp bánh vẽ. Đây là những công ty công nghệ, công ty tăng trưởng, huy động vốn dựa trên một câu chuyện về tương lai, chứ không phải lợi nhuận hiện tại. Họ đốt tiền để giành thị phần. Trong kỷ nguyên tiền rẻ, họ sống sót bằng cách liên tục phát hành cổ phiếu hoặc vay nợ lãi suất 0%. Nhưng khi lãi suất không còn là 0%, khi các quỹ đầu tư mạo hiểm cạn tiền, mô hình kinh doanh lấy lỗ làm lãi này sụp đổ. Chi phí vốn tăng vọt. Họ không thể huy động thêm tiền. Và nếu họ không thể tạo ra lợi nhuận thực, họ sẽ phá sản. Hãy nhìn vào sự sụp đổ của hàng loạt cổ phiếu growth trên sàn Nasdaq và bạn sẽ thấy điều tương tự ở Việt Nam. Tài sản thứ ba, trái phiếu doanh nghiệp rủi ro cao, đặc biệt là bất động sản. Đây là một quả bom nổ chậm. Trong những năm tiền rẻ, các doanh nghiệp bất động sản đã phát hành hàng trăm ngàn tỷ đồng trái phiếu với lãi suất hấp dẫn. Họ dùng tiền này để mua các dự án, để gối đầu các khoản nợ cũ. Nhưng giờ đây, hai vấn đề ập đến cùng lúc. Thị trường bất động sản đóng băng, họ không bán được hàng, không có dòng tiền về. Lãi suất tái cấp vốn, đảo nợ, đã tăng lên cắt cổ. Khi trái phiếu cũ đến hạn, họ không có tiền trả, cũng không thể phát hành trái phiếu mới để đảo nợ. Rủi ro vỡ nợ trái phiếu là hiện hữu, và khi một doanh nghiệp lớn vỡ nợ, nó sẽ kéo theo hiệu ứng domino lên toàn hệ thống. Bất kỳ ai đang nắm giữ loại trái phiếu này sẽ đối mặt với nguy cơ mất trắng. Và tôi muốn dừng lại một chút ở đây. Nếu bạn, hoặc người thân của bạn, cũng đang kẹt một trong ba loại tài sản tôi vừa nêu, đất nền, cổ phiếu bánh vẽ, hay trái phiếu, hãy bình luận xuống dưới tôi kẹt vào loại tài sản bạn đang nắm giữ. Tôi muốn có một cái nhìn thực tế về bức tranh của cộng đồng trí tuệ tài chính, để chúng ta biết rằng chúng ta không đơn độc trong cuộc chiến này. Chúng ta tiếp tục. Tài sản thứ tư sẽ lao dốc, bất động sản nghỉ dưỡng. Đây là loại tài sản mua cho vui, không phải là nhu cầu thiết yếu. Khi kinh tế khó khăn, người ta sẽ cắt giảm chi tiêu xa xỉ đầu tiên. Du lịch giảm, nhu cầu mua ngôi nhà thứ hai bốc hơi. Hầu hết các dự án này được cam kết lợi nhuận 10 đến 12% một năm, một mức lợi nhuận không tưởng, phi thực tế. Khi chủ đầu tư hết tiền, họ sẽ là những người đầu tiên bẻ kèo cam kết lợi nhuận. Các con đo theo này sẽ trở về giá trị thực của nó, một căn hộ ở xa, khó cho thuê, và gánh nặng chi phí bảo trì. Thanh khoản sẽ biến mất hoàn toàn. Tài sản thứ năm, cổ phiếu họ, cổ phiếu đầu cơ và penny. Thị trường chứng khoán luôn có hai dòng tiền thông minh của tổ chức và dòng tiền đầu cơ của đám đông. Khi tiền rẻ, dòng tiền đầu cơ rất mạnh. Họ lao vào các cổ phiếu nhỏ, cổ phiếu có đội lái, với hy vọng làm giàu nhanh. Nhưng khi tiền bị rút ra, các tổ chức và cá mập là những người rút lui đầu tiên. Họ bán cổ phiếu cơ bản tốt để thu tiền mặt. Những gì còn lại trên thị trường chỉ là các nhà đầu tư nhỏ lẻ tự chơi với nhau trong các cổ phiếu rác. Chúng sẽ mất 90 đến 95% giá trị và nằm bất động ở đó trong nhiều năm. Tài sản thứ 6, các tài sản xa xỉ mang tính đầu cơ. Bạn có ngạc nhiên không? Đồng hồ xa xỉ, xe hơi cổ, rượu vang quý. Trong 5 năm qua, chúng đã tăng giá phi mã, còn nhanh hơn cả chứng khoán. Tại sao? Vì khi các chính phủ in quá nhiều tiền, giới siêu giàu dùng tiền đó để trú ẩn vào các tài sản hữu hình, khan hiếm. Nhưng cũng giống như đất nền, chúng không tạo ra dòng tiền. Giá trị của chúng hoàn toàn dựa trên kỳ vọng. Khi chu kỳ thắt chặt diễn ra, thanh khoản cho thị trường này sẽ bốc hơi đầu tiên. Giới siêu giàu cũng cần tiền mặt. Họ sẽ bán những thứ này trước. Chỉ số Rolex đã sụp đổ từ đỉnh, và đó chỉ là sự khởi đầu. Và tài sản thứ 7, loại tài sản tinh vi nhất sẽ lao dốc, bất động sản thương mại, văn phòng và mặt bằng bán lẻ. Đây là một cú đòn kép. Đòn thứ nhất, xu hướng làm việc tại nhà sau Covid-19 khiến nhu cầu văn phòng hạng B, hạng C giảm vĩnh viễn. Đòn thứ hai, các doanh nghiệp phá sản hàng loạt, trả lại mặt bằng. Khi các tòa nhà văn phòng này được xây dựng, chúng được tài trợ bằng các khoản vay khổng lồ. Giờ đây, họ đối mặt với thực tế, không có khách thuê, nhưng các khoản nợ khổng lồ vẫn đến hạn. Đây là quả bom đang phát nổ ở Mỹ và châu Âu, và Việt Nam cũng không tránh khỏi, dù có độ trễ. Vậy, chúng ta đã đi qua 7 nhóm tài sản rủi ro nhất. Nếu bạn cảm thấy những phân tích vừa rồi giúp bạn nhìn rõ hơn bức tranh thị trường,
Đừng tiếc một nút like cho video này để thuật toán YouTube lan tỏa nó đến nhiều người hơn. Bây giờ, câu hỏi lớn hơn, khi 7 tài sản này sụp đổ, nó sẽ kéo theo điều gì? Hệ thống tài chính sẽ đi về đâu? Chúng ta đang đứng trước 3 kịch bản lớn nhất cho giai đoạn 2025 đến 2026, và bạn cần phải chuẩn bị cho cả 3. Kịch bản 1, lạm phát quay trở lại. Đây là kịch bản tồi tệ nhất. Dừng bơm tiền đáng lẽ phải kéo lạm phát xuống. Nhưng nếu lạm phát quay trở lại không phải do cầu kéo quá nhiều tiền, mà do chi phí đẩy thì sao? Hãy tưởng tượng xung đột địa chính trị đẩy giá năng lượng, xăng dầu, khí đốt lên trời, đứt gãy chuỗi cung ứng toàn cầu khiến giá hàng hóa tăng vọt, lương thực mất mùa. Lúc này, các ngân hàng trung ương rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan. Nếu họ tiếp tục tăng lãi suất để chống lạm phát, nền kinh tế sẽ suy thoái sâu và sụp đổ. Nhưng nếu họ hạ lãi suất để cứu kinh tế, lạm phát sẽ phi mã. Trong kịch bản đình lạm, mọi thứ đều thua, tăng trưởng kinh tế bằng không, nhưng giá cả vẫn tăng. Cổ phiếu sập, trái phiếu sập, và tiền mặt của bạn cũng bốc hơi vì mất giá. Đây là kịch bản thập niên 1970 ở Mỹ. Kịch bản 2, bong bóng tài sản vỡ. Đây là kịch bản truyền thống của một cuộc khủng hoảng tài chính, giống như 2008. Khi tiền bị rút ra, 7 tài sản chúng ta vừa nói ở trên bắt đầu lao dốc. Nó kích hoạt một làn sóng call margin, bán giải chấp, chéo. Những người vay tiền mua đất nền bị ngân hàng siết nợ. Để trả nợ, họ phải bán tháo cổ phiếu tốt. Cổ phiếu sập, khiến các công ty chứng khoán call margin. Nó tạo ra một vòng xoáy đi xuống. Mọi người hoảng loạn bán bất cứ thứ gì có thể bán để thu về tiền mặt. Trong kịch bản này, giá tài sản, nhà, đất, cổ phiếu giảm nhanh hơn giá cả hàng hóa. Giá trị tài sản của bạn bốc hơi, nhưng khoản nợ của bạn thì vẫn còn nguyên. Những ai dùng đòn bẩy lớn sẽ bị hủy diệt. Trong kịch bản này, tiền mặt là vua. Kịch bản 3, khủng hoảng niềm tin. Đây là kịch bản đáng sợ nhất. Nó bắt đầu khi một mắt xích quan trọng trong hệ thống gãy vỡ. Ví dụ, một tập đoàn bất động sản khổng lồ tuyên bố vỡ nợ trái phiếu, hoặc một ngân hàng yếu kém mất khả năng thanh khoản. Tin tức này lan truyền. Đám đông hoảng loạn. Họ không tin vào hệ thống nữa. Người dân sẽ xếp hàng rút tiền khỏi ngân hàng, tạo ra một cuộc khủng hoảng thanh khoản. Các nhà đầu tư trái phiếu sẽ bán tháo mọi loại trái phiếu, kể cả trái phiếu chính phủ, khiến lãi suất tăng vọt. Toàn bộ thị trường tín dụng, mạch máu của nền kinh tế, bị đóng băng. Không ai cho ai vay. Doanh nghiệp không thể vay tiền trả lương. Hoạt động kinh tế tê liệt. Đây là kịch bản Lehman Brothers năm 2008. Khi niềm tin mất, không có lượng tiền bơm vào nào là đủ. Vậy, đứng trước 7 tài sản tử thần và 3 kịch bản tàn khốc này, chúng ta phải làm gì? Ngồi yên chờ chết? Không, kênh trí tuệ tài chính được lập ra không phải để gieo rắc sợ hãi, mà để cung cấp trí tuệ và giải pháp. Luôn có cách để sống sót và thậm chí là thịnh vượng trong khủng hoảng. Đây là 5 bước sinh tồn tài chính bạn cần thực hiện ngay lập tức. Bước 1. Nâng tỷ trọng tiền mặt vào vàng. Trong kịch bản giảm phát, tiền mặt là vua. Khi mọi tài sản đều rẻ đi, người cầm tiền là người có quyền lực nhất. Trong kịch bản đình lạm hoặc khủng hoảng niềm tin, vàng là vua. Vàng là tài sản bảo hiểm cuối cùng, là tiền tệ không thể bị in ra, không phải là nghĩa vụ nợ của bất kỳ ai. Hãy cơ cấu danh mục của bạn để có một phần đáng kể là tiền mặt, gửi ngân hàng an toàn nhất, và vàng vật chất. Bước 2. Giảm đòn bẩy về mức tối thiểu. Đây không phải là lúc để gồng. Nếu bạn đang vay nợ để đầu tư vào bất kỳ tài sản nào trong 7 tài sản rủi ro tôi đã nêu, hãy tìm mọi cách để bán và trả nợ, ngay cả khi phải cắt lỗ. Lãi suất sẽ không rẻ lại sớm. Thà mất một phần vốn còn hơn mất tất cả và ôm thêm nợ. Trong khủng hoảng, người sống sót cuối cùng là người không có nợ. Bước 3. Tái cơ cấu sang tài sản phòng thủ và giá trị thực. Nếu bạn vẫn muốn đầu tư, hãy tập trung vào những thứ xã hội không thể thiếu. Đó là cổ phiếu của các công ty điện, nước, hàng tiêu dùng thiết yếu, dược phẩm. Đây là những công ty có dòng tiền thật, ổn định, trả cổ tức đều đặn ngay cả khi kinh tế suy thoái. Đó là những bất động sản có dòng tiền thật, ví dụ, nhà ở cho thuê ở trung tâm. Nhu cầu luôn có, chứ không phải đất nền chờ tăng giá. Bước 4. Đầu tư vào vốn nhân lực, kỹ năng của bạn. Tài sản duy nhất không ai có thể lấy đi của bạn,
không bị ảnh hưởng bởi lạm phát hay khủng hoảng, chính là trí tuệ và kỹ năng của bạn. Khi các doanh nghiệp phá sản, hàng triệu người sẽ mất việc. Nhưng những người có kỹ năng chuyên môn cao, kỹ năng giải quyết vấn đề, kỹ năng lãnh đạo, sẽ luôn được săn đón. Hãy dùng thời gian thị trường ảm đạm này để học thêm một kỹ năng mới. Đó là khoản đầu tư an toàn nhất. Bước 5. Kiên nhẫn tuyệt đối. Khủng hoảng là một quá trình chuyển giao tài sản lớn nhất, từ người thiếu kiên nhẫn sang người kiên nhẫn. Đừng vội vã bắt đáy khi mới thấy tài sản giảm 20 đến 30%. Một chu kỳ giảm giá thực sự có thể kéo dài nhiều năm và giá có thể chia 5, chia 10. Hãy giữ chặt tiền của bạn, làm theo 4 bước trên, và chờ đợi. Chờ đến khi thị trường thực sự hoảng loạn, khi máu chảy thành sông, khi truyền thông nói rằng thị trường đã chết. Đó mới là lúc cơ hội thực sự xuất hiện. Thưa các bạn của trí tuệ tài chính, hôm nay, chúng ta đã mổ xẻ bức tranh toàn cảnh của một chu kỳ siết chặt tiền tệ. Chúng ta đã xác định 7 tài sản sẽ lao dốc, 3 kịch bản kinh tế vĩ mô có thể xảy ra, và 5 bước hành động cụ thể để bảo vệ tài sản. Con đường phía trước sẽ không dễ dàng. Sẽ có rất nhiều nỗi đau và sự mất mát. Nhưng hãy nhớ châm ngôn của kênh chúng ta, đầu tư là trí tuệ, không phải may mắn. Những gì bạn vừa nghe là trí tuệ. Đám đông ngoài kia đang chạy theo may mắn. Bằng cách xem hết video này, bạn đã trang bị cho mình vũ khí quan trọng nhất để chiến thắng. Hãy hành động kỷ luật. Hãy nhấn nút đăng ký và bật chuông thông báo, để bạn không bỏ lỡ bất kỳ phân tích chuyên sâu nào.